Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một công thức làm bánh với bột mì và nước mà không cần phải cho thêm men nở hay bột nở, thì đây là công thức Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Công thức vô cùng đơn giản, nhanh gọn lẹ, mà thành phẩm thì rất là ngon. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột, mình sẽ lấy 120ml nước lạnh, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và khuấy đều lên. Sau đó để qua một bên. Tiếp theo, rây vào tô 200g bột mì đa dụng. Sau đó cho hết phần nước này vào bột và trộn đều lên. Phần bột này mình không cần phải nhồi quá lâu, chỉ cần dùng tay nhồi thành một khối là được. Vì bột rất mềm và dễ dính nên cô bác, anh chị và các bạn đeo bao tay vào sẽ dễ dàng nhồi bột hơn. Bột không cần phải mịn. Sau khi trộn đều xong, mình sẽ cho một ít dầu vào tô, lăn đều khối bột và đậy lại để bột nghỉ 15 phút. Thông thường, tất cả các công thức Hana đều có ghi trong phần mô tả là công thức chính xác nhất. Đôi khi giọng Hana nói tiếng này nghe qua tiếng kia, nên cô bác, anh chị và các bạn canh theo công thức Hana ghi dưới phần mô tả là chính xác nhất. Hana cảm ơn. Trong khi chờ bột nghỉ, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Lấy 20g hành lá, rửa thật sạch. Mình sẽ cắt hành lá thật nhỏ càng tốt. Nhân bánh hôm nay, mình sẽ dùng nhân tôm thịt. Tôm thì sau khi lột vỏ rửa thật sạch, rút vỏ chỉ đen. Hana cân được 120g. Mình sẽ dùng khăn giấy để thấm khô tôm. Sau đó, dùng dao đập nát phần tôm này ra. Sau khi đập tôm xong thì cho vào 150g thịt xay. Dùng dao bằm nhỏ tôm và thịt, nhưng mà cô bác, anh chị và các bạn đừng bằm nát quá. Sau đó trở cán dao lại, bằm thêm 1-2 lần nữa giúp cho tôm thịt được dẻo mịn hơn, và cho phần tôm thịt này ra ngoài tô. Gia vị nêm vào gồm có một xíu muối, một xíu tiêu xay, 1 muỗng cà phê rượu nấu ăn giúp khử mùi tanh của tôm, 1 muỗng cà phê dầu hào, và dùng tay khuấy đều hỗn hợp tôm, thịt và gia vị lại với nhau. Để tăng thêm hương vị cho phần nhân, Hana thêm vào 1 muỗng cà phê dầu me, trộn đều lên. Sau đó cho hết hành lá vào, trộn thêm một lần nữa. Nếu nhà cô bác, anh chị và các bạn có túi bắt kem, mình sẽ cho hỗn hợp thịt này vào túi một chút, mình làm dễ hơn. Nếu không có, mình cho vào bao ni lông cũng được. Xong phần nhân, bây giờ phần bột cũng đã nghỉ đủ thời gian, không cần phải chính xác 15 phút. Mình cứ làm nhân thịt tôm xong, mình chuyển qua phần bột, trễ hơn vài 3 phút cũng được. Nhưng mà đừng quá ngắn hơn 15 phút vì bột không đủ thời gian nghỉ. Cho một ít dầu ăn ra bàn.
Cho khối bột lên, chỉ cần nhồi thêm vài phút nữa là bột đã mịn. Chia bột ra làm 2 phần bằng nhau, túm tròn lại. Mình tiếp tục để cho bột nghỉ 10 phút trước khi mình cán. Bởi vì mình cán liền, bột dễ thun lại, khó tạo hình. Sau 10 phút, phần bột nào chưa làm thì cô bác anh chị và các bạn cho bột trở lại tô và đậy lại để tránh bột bị khô. Phần bột nào làm thì mình cho ra bàn để cán mỏng. Vì nếu mình dùng bột áo để cán thì phần vỏ bánh sẽ dày, ăn không ngon. Nếu mà mình dùng dầu ăn để cán thì phần này dễ trơn trợt, không cán được. Vì vậy, chỉ cần cô bác anh chị và các bạn thoa một ít dầu ăn ra bàn, sau đó rải một ít bột mì lên và chỉ cần đặt viên bột lên, cán từ giữa ra ngoài. Tiếp tục cán như vậy cho tới khi bột thành một khối hình chữ nhật. Cô bác anh chị và các bạn cũng đừng cán mỏng quá hoặc là dày quá. Mình cán bột mỏng khoảng 2mm là được. Nếu cán dày ăn không ngon, cán mỏng quá một chút mình chiên, phần nhân dễ bị xì ra ngoài, làm cho bánh không được đẹp. Sau đó mình dùng đũa để đánh dấu, một chút mình cho nhân lên sẽ đều và dễ dàng hơn. Nhân thì cô bác anh chị và các bạn mình bắt đầu cho từ phần chánh giữa ra ngoài. Phần miệng túi thì cô bác anh chị và các bạn cắt khoảng 1,5cm là được. Mình đừng cắt to quá, nhân to một chút mình bọc dễ bị xì. Bánh bị xì thì khi mình chiên, phần dầu ăn dễ bị lợn cợn màu đen bám lên bánh nhìn không đẹp mắt. Chia nhân xong chỉ cần nhẹ nhàng kéo phần mép bột bên này đắp lên nhân, kéo qua phần mép bột bên kia dán kín lại. Dùng đũa thoa một ít bột áo lên đũa để chống dính. Sau đó mình ấn lên phần chánh giữa không có nhân để giáp hai mí lại với nhau và chia nhỏ từng phần ra khoảng 4cm là được. Khi đặt bột lên khay thì cô bác anh chị và các bạn nhớ cho một ít bột áo để chống dính và thoa một ít bột áo vào tay và dùng tay để dán mí bột lại với nhau. Cách này rất là đơn giản. Món ăn này rất thích hợp cho mùa nghỉ hè vì có mấy bé ở nhà. Mấy bé có thể giúp mình làm nốt phần này, vừa vui vừa giải trí. Tạo hình xong thì cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đậy lại để tránh bột bị khô. Đun nóng 3 muỗng canh dầu ăn trong chảo. Bánh này không cần phải chiên ngập dầu, nhưng cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng chảo chống dính để chiên bánh. Mình sẽ xếp bánh lần lượt vào chảo, đừng xếp nhiều quá, mình chỉ xếp vừa lòng chảo là được. Để như vậy chiên bánh khoảng 1 phút, sau đó lắc đều, cho phần bánh tróc ra khỏi đáy chảo. Thêm khoảng 1 muỗng canh nước vào. Cô bác anh chị và các bạn nhớ đừng chế nước trực tiếp lên bột, mình chỉ chế vào những khoảng trống. Sau đó đậy nắp lại, nấu 3 phút cho bột và tôm thịt chín. Sau 3 phút mình sẽ dỡ nắp ra, tiếp tục nấu cho nước bốc hơi hết, chỉ còn dầu, và mình sẽ trở đều mặt bánh, chiên cho tới khi vàng đều hai mặt là được. Phần bánh này thì vô cùng đơn giản, chỉ cần có bột và nước, một ít tôm thịt là cô bác anh chị và các bạn đã có một món ăn ngon cho gia đình của mình. Với lớp vỏ bên ngoài thì giòn giòn, phần nhân thịt bên trong rất là vừa ăn. Nhân này làm đơn giản nhưng mà thành phẩm rất là thơm. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn
có thêm một món ăn ngon cho gia đình của mình. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn.